hết, không có bị lỗi gì, chỉ có hơi bất cập một chút về chỉ số cầu thủ. Ví dụ như là những cầu thủ mà được lên tuyển thì chỉ số rất là thấp, nhưng mà có những cầu thủ chưa lên tuyển bao giờ thì chỉ số rất là cao, thì mình cũng không hiểu là họ lấy cái chỉ số đó ở đâu, nhưng mà nói chung là như vậy cũng khá đầy đủ của chúng ta trải nghiệm. Rồi và mình sẽ mình đợi các bạn V-LEAGUE làm gì? Mình đợi các bạn V-LEAGUE để mình chơi một cái chế độ đó là Become a Legend. Chúng ta sẽ hóa thân thành một cầu thủ chứ không phải là một đội bóng nữa. Bây giờ chúng ta sẽ không có điều chỉnh một đội bóng nữa, chúng ta chỉ điều chỉnh một cầu thủ thôi. Đó, và chúng ta sẽ nhập file vào cái cầu thủ đó, bóng đá nhập file vào cầu thủ đó và sẽ thi đấu từ một cầu thủ trẻ lên tới chuyên nghiệp, rồi ra nước ngoài thi đấu được gọi lên đội tuyển quốc gia, vân vân. Và đó sẽ là thành phần hành trình chinh phục của chúng ta. Ok rồi, rồi việc đầu tiên đó là đây là cầu thủ của mình. Thấy tên không? Rất là gắt. Ok đó. Mình có một cái fan set khác ở nhà thì mình đã vị trí SS hộ công á, vị trí của Lionel Messi á, nhưng mà cái lần mà mình livestream này thì mình sẽ chơi một vị trí khác, đó là tiền đạo cắm. Rồi cái phần chỉnh kia rồi, appearance hả ta? Từ từ, cứ bình tĩnh mới vào. Rồi và cái này á là nó không cho mình chọn đội lúc mà mới vào á, cái chế độ Become Legend này nó không cho mình chọn đội, và tùy theo cái cầu thủ mà mình chọn với các chỉ số mình chọn á thì nó sẽ set up cho mình vô ngẫu nhiên một cái đội trong một cái hệ thống giải đấu mà mình chọn. Thì khi mà mình chọn giải V-LEAGUE thì méo hiểu thế nào nó set up mình vô Nam Định một lần.
Tuấn. Đó. Hồi lúc mà mình đá bên xếp kia thì mình đá vị trí hội công, là mình đá chỗ SS này nè. Thì tiền đạo cấm là hai ông hâm nước ngoài, Yogo với lại Zimbabwe gì nè. Đó. Rồi bây giờ mình lên tiền đạo cấm rồi. Đó. Rồi trong cái chế độ này thì mình có thể xin huấn luyện viên chuyển nhượng đến một cái câu lạc bộ khác, nhưng mà đây là mùa giải đầu nên chưa được. Rồi đây là dữ liệu. Ok. Đây training, tập luyện thì nó sẽ cho mình một số cái điểm ngẫu nhiên, thì mình có thể set up tăng cái điểm nào mà mình muốn, mình sẽ giảm hết, sau đó mình sẽ bố trí lại. Này like hơi trễ tại vì set up cái này rất là lâu. Thì bạn nào mà từng livestream rồi sẽ biết đó là nó hay bị cái lỗi màn hình OBS, nó sẽ bị đen thui đó, mà phải nó mò mẫm rất là lâu nó sẽ up xong cái vụ này. Rồi mình sẽ có những cái chỉ số là sút nè, chuyền nè, dẫn bóng nè, phòng ngự, tốc độ, thể chất, thể lực, thủ môn. Thì chức chơi chế độ become listen mà ai làm thủ môn cũng nản dữ lắm. Kỹ năng skill, một cầu thủ sẽ có tối đa 10 skill. Thì skill đầu tiên mình sẽ tăng đó là, nếu mà nói về tiền đạo á thì mình nghĩ là phải tăng cái kỹ năng này đầu tiên rồi, khả năng dứt điểm một chạm. Rất là cần thiết. Cho 6 luôn. Rồi cái này là mình có thể chọn để đá một vị trí khác, luyện tập để đá được ở một vị trí khác. Cái này mình chưa cần. Rồi sau đó mình sẽ tăng tiếp điểm dứt điểm. Thời gian đầu thì thể lực hình như cũng rất là cần chúng ta. Chúng ta còn 9 điểm nè, mình sẽ tăng một ít vào tốc độ, một ít vào thể lực. Bây giờ chúng ta còn hai sự lựa chọn, đó là dẫn bóng và ti đè, sức mạnh. Tăng sao cho nó phù hợp, hay là mình giảm này, tăng xong này mỗi thằng 2. Chuyền bóng không cần nè. Vậy là vẫn còn dư 1. Dư 1 sao đây? Phải là tăng từ từ cũng được chứ nhỉ. Tốc độ rất là cần trong những pha băng cắt này nọ các thứ. Thật ra tiền đạo cũng đâu cần thể lực nhiều lắm đúng không? 1 điểm thôi được rồi. Tì đè rất là quan trọng nè. Rồi ok, mình sẽ chốt là đây trận giao hữu. Ok. Rồi đại khái là chúng ta sẽ có cơ hội để thể hiện với huấn luyện viên trưởng rằng chúng ta xứng đáng có trong đội hình chính. Đây chúng ta nhìn trong cái dữ liệu này, chúng ta sẽ thấy cái dòng manager trust level 80%, tức là huấn luyện viên chỉ tin tưởng chúng ta khoảng 80% thì chúng ta sẽ tăng nó lên. Nếu mà tăng lên 100% thì chúng ta sẽ đảm bảo luôn luôn có mặt ở đội hình chính, trừ khi chúng ta bị chấn thương.
hay là bị treo giò. Rồi vô. Gì đây? Đội hình hai đội. Ok. Rồi, nói chung là bản pack này mấy bạn trong team làm khá hay, khá đầy đủ. Đội hình, chỉ số, face cầu thủ, rồi áo đấu, rồi logo, rồi nhiều lắm. Nhưng mà mình kiểm tra thì có mỗi cái là tên huấn luyện viên là đúng rồi nè, nhưng mà chưa có hình ảnh. Cái thứ hai là sân đấu. Nên là chắc là lâu rảnh mình sẽ edit thêm cho nó đủ. Hello and welcome to you all as our coverage of the opening fixture of the International Champions Cup gets underway. It is a slightly new concept for some of you, but it is a special invitation event held both stateside and in Asia, as it has been since do là mình đang dùng một cái máy laptop để mình livestream, cho nên là mình buộc phải giảm cấu hình xuống mức thấp nhất. Nó không được đẹp nha, mà nó cũng sẽ hơi lắc. Mình sẽ thử like cái series này vài buổi xem thế nào, có hấp dẫn, có cuốn không. Còn cái series RTK thì mình sẽ live vào tối thứ Tư. Mình sẽ live game vào thứ Bảy. Đạt không like Rofox à? Ở Rofox kêu mua không mua sao like? Khi nào đủ đứa đi rồi like. Một đứa thì hư máy, một đứa thì hết tiền. Yes, Peter, as you have intimated, a great stage for both clubs, a chance for supporters to see their team up close and personal too, and indeed an opportunity to grow the fan base. Khi mà mình đá chế độ này thì mình chỉ được vào cái góc nhìn của một cầu thủ duy nhất thôi. Nhưng mà mình có thể bấm chuyện để mình theo dõi diễn tiến trận đấu. Nói chung là mình quen đá vị trí hậu công hơn, chứ còn đá tiền đạo cắm thì cũng không thoải mái lắm. Tại vì cái cảm giác mà chờ banh á rất là chán. Defending, albeit from an unexpected source. Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition. And I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out. Vida. Mình đang đá chế độ professional nha. Thì nó chưa phải chế độ khó nhất. Professional rồi tới Superstar rồi tới Legion, huyền thoại đó là khó nhất. Thì thứ nhất là mình chưa có unlock được chế độ Legion. Còn cái chế độ Superstar thì nếu mà đá nguyên đội á thì đá nổi, chứ mà đá chế độ Become Legion này nè, chế độ mà một người đá Superstar thật sự kham nổi. Tại cái kia là phải truyền banh, di chuyển, đập nhả liên tục mà đâu có thời gian để mình biểu diễn kỹ thuật cá nhân. Như bị cong dưới trời. Đó, đá không, đồng đội mà bị ép một cái là mình bơ vơ liền, không làm được gì hết. Tráng. Thiệt chứ không lại để không dễ chứ. Nó cứ phá lên kiểu đó là sao mà lấy banh. Neither team has yet managed to impose any authority, and as a consequence, this game's just drifted. Vida. Hay, gì vậy? Quỷ đâu, thì quỷ đang âm 1 triệu đó. Đóng vô đi cho nó dương rồi. Hứng là like hả? Hứng like chơi dế rồi ba. Hứng like đồ. Vida. Nghĩ sao mình bật tường cho nó truyền lại liền vãi đái thì. Ồ, bị ép ghê thì cái chết.
Mình cứ nghĩ là đá tiền đạo cấm nó sẽ dễ hơn và ai ngờ rất là khó. Nhưng mà thật ra thì Santos cũng là một cái đội rất là mạnh so với nền bóng đá Việt Nam. Ồ, hay. 1-0 nha. Well, that always looked the likely outcome. Well, to his credit, he managed to go into into được space cái to hai finish cánh things off, không but kê. the failure to spot it was ghastly defence. Thì đó, cho nên nhân chơi vé dài. Nghĩ sao? Lịch thì mình ngày nào cũng có lịch hết, kêu hứng like. Deadlock broken. It's 1-0. Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this. Sao mình cảm thấy mình vô dụng trên sân mấy ta? Hardly anything between the sides, and the score is 1-0. Gets into some space. Away from immediate danger. Santos, nếu mà mấy bạn không biết thì Santos là câu lạc bộ của vua bóng đá Pele ngày xưa. Và cũng là nơi đào tạo ra Neymar. Câu lạc bộ rất là nổi tiếng của Brazil. Đẹp, nói vừa khen tới sau. Rodrigo. Mình đá bet thì nó theo một cái style đó là thưởng thức, cho nên mình sẽ đá cái nhịp độ nó khá chậm, có một vài đạn không có tua qua. And that has added a whole new complexion to the game. Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored. You can easily đạt 0-9 khi nào mua rồi phát rồi tính nha. Clip it forward and helps available out wide. Going through. Chuyên sút. Trời ơi. And it's hoisted clear. Đánh góc đẹp không? Pha rất là đẹp nhưng mà and he's cut it out. cái này mình xin banh được, ví dụ như mình đang dạy chỗ mà bấm R2 thì mình sẽ xin banh của đồng đội được. Oh, that's clearly not what he wanted to do. Này chỉnh ba sát được nhưng mà gì ta, cái ba sát nó đòi hỏi cái đường truyền mạng hình như phải có net 3 sao á, tại vì hôm bữa anh với lại Nhân Hà test nhau á là không có kết nối qua được, nó báo là cái gì đường truyền nó không phục vụ sao không nhớ nữa, nhưng mà đại khái là đoán chắc là phải có net 3. Mà kêu Nhân Hà cũng gọi lên nhà mạng để chỉnh qua net 3, Nhân Hà có cho gọi đâu thì kêu là mò giải quyết đi cái ba sát đi, nếu mà giải quyết được cái ba sát thì chơi được nhiều trò lắm. Tracking back like that, always appreciated by the crowd. Chơi ví dụ cái gì có một đứa mua thôi cái đá thì chơi không được. Genuinely interesting game here. Rồi phót đó mà có ba sát cái đâu cần mua đâu, tại vì cái đó chơi được 4 người trên một máy luôn mà. They come for the break with nothing to separate them. Cái này sẽ ấp nút hơi mệt. Rồi, như vậy là hiệp 1 chúng ta đã kết thúc với tỷ số 1-1. Chúng ta chuẩn bị vào hiệp 2. Huấn luyện viên ở Nam Định là Nguyễn Văn Sĩ nè. Nếu mà bạn nào không biết thì đó là một cái cầu thủ tiền vệ rất là nổi tiếng. Hình như hồi xưa Văn Sĩ đá cho, mình nhớ không lầm nha, thì hình như là đá cho Cảng Sài Gòn phải không? Thì là một tiền vệ kiểu kiến tạo này nọ các thứ, giống như cái gì á, tự nhiên quên tên rồi. Trời ơi. Saved only by poor finishing. Well, Peter, I would say it was worth a try.
Test thằng Renway đi, tính năng y chang cơ mà đâu. Ủa Renway là cái gì? Không biết. Y chang nè, y chang Reform hả? Hay là sao? Thật ra Reform á thì nói thì nó không phải là một cái game gọi là nó quá hay hay gì á. Thật ra coi chơi Reform y chang như Contra hồi xưa cái gì đâu. Nhưng mà cái mắc cười của Reform á là nó đưa hết mấy cái nhân vật nổi tiếng trong phim ảnh vô. Rồi không bắt đời luôn. Đó nên là chơi nó mắc cười. Forward it goes. That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example. Cái kiểu gameplay đó cổ lỗ sĩ rồi, đồ họa đâu có gì đâu, bán 185k. Nhưng mà nó sáng tạo ở chỗ là nó nghĩ sao đưa mấy nhân vật trong phim vô mắc cười chết. Cái này chơi đó mở khóa ra liếu tủ lông này nọ chơi cười đau buồn. Gabriel. There are a few waiting for it. It's a loose ball. À, Renway trên Basset hả? Gửi cái link lên group đi, bữa nào anh tải về. Nhưng mà cái đó phải có một đứa tải nữa, hai đứa test nhau coi làm sao. Vida. Gửi link lên trên group đi để từ từ nghiên cứu. Played out to the right. Vô nơi. Chống chạy quá nè. Thì cái thằng cầu thủ mà mình chỉnh có 1m75 mà nó cứ chuyền cho đánh đầu. Vậy nên các bạn không biết thì chiều cao trung bình của một cầu thủ bóng đá trên thế giới là 1m83. Ok, chào Chánh. Đang đá chế độ Become Legend nha. Nhưng mà cái ba sát cái đạt là nó được cái thấy tụi team đụt trong Vũ này chơi á là nó được cái là chơi cái kiểu đó nhưng mà nó không có lắc nha. Thì không biết là những cái phần mềm khác có làm được vậy không, chứ nếu mà chơi kiểu đó bữa ai dần test thử cái gì Intraview cũng được, cũng ngon, hơi giật xíu à. Well, it's normally around now that the managers think about making changes. Chance to and the finish. Ôi trời ơi. Chạy chỗ mới nói là vãi cả trường. Off the ball. That's a foul. Simple decision for the referee. Oh, he's going to be pulled back for that one. Chánh có tải PES về mấy vi tính mà em. Tải V-LEAGUE về đá nè. Ấy. Loose ball, who's going to get there? Well, that looks a foul. Yeah, referee's given it. The referee has resisted the temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture. Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no. Cái gì vậy? A reprieve, albeit perhaps momentary. Looking to break out here. Gabriel, he's left his man. Swept in. Huh? Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb. Nãy giờ mình quên chuyển camera. Sorry mọi người. Vida. Going through. A chance, has a hit. Trời ơi, nó sút kìa. And somehow he managed to miss it. You get the feeling that whoever scores the next goal here will be the winners of this tie. They can't afford to waste chances like that though. Hồi xưa á, PES nó chỉ có cái chế độ Master League á là đá cũng vui, nhưng mà sau này nó có cái chế độ Become Legend rồi đá đúng hài. Mỗi năm nó vẫn hoàn thiện. Thực ra chế độ Become Legend này á, nếu mà team phát triển của Konami á nó mà thêm một vài cái
cái mod nhỏ nhỏ vậy thôi, không có cần chỉnh quá phức tạp về gameplay gì ấy. Một vài cái mod nhỏ nhỏ cho nó giống một cái game nhập file hơn á là đảm bảo luôn rất là hot. Giống như thằng FIFA năm nay á là nó ra cái chế độ story á, tức là chơi cái chế độ này mà có bên FIFA nó gọi là Pro á ta, Go to Pro hay GoPro gì á nhớ nữa, nhưng mà nó có cái dạng story là có câu chuyện á, trong đó là mình được nhập vai vô 3 cầu thủ, có thể là một cầu thủ trẻ, một cầu thủ đang ở đỉnh cao sự nghiệp, hoặc là một cầu thủ già đều được. Nên là FIFA nó cứu được cái đó, chứ mà thằng Konami này nó thêm một vài cái nhỏ vô là rất là hay trong cái chế độ Become Edition này, dành cho những người mà thích bóng đá nhưng mà đá dở nhưng mà lại muốn chơi cái kiểu nhập vai vậy á, giống như mấy cái game phổ biến thì nó rất là hay. Ví dụ như là có thể thêm một vài chế độ như trả lời phỏng vấn nè, ví dụ như là tổ chức phỏng vấn cái nó đặt câu hỏi là cho mình nhiều cái sự lựa chọn, mỗi cái lựa chọn nó dẫn đến cái gì đó. Ví dụ như có những lựa chọn là có thể tăng lương, có những lựa chọn là có thể sẽ làm cho đồng đội ghét mình hay gì đó, sẽ hay hơn. Rồi ví dụ như là cầu thủ có lương thì sẽ mua được nhà cửa này nọ, cái thú vị gì nói chung là cái chế độ Become Legend này á, mình nghĩ là trong tương lai là nó sẽ hoàn thiện rất là nhiều. Rồi ok, trận này chúng ta được chấm là 6.5 điểm, gọi là khá đó, 6.5 là khá đó. Kết nối hòa một đều. Chúng ta tăng được 2% tin tưởng với lại huấn luyện viên. Đây, có thi đấu một trận đấu chưa ghi bàn thắng nào, chưa kiến tạo bàn thắng nào. Khó. Khó hơn đá vị trí kiến tạo. Đá vị trí kiến tạo có gì cứ canh truyền hay không? Nhưng mà tại phải xếp kia mình đá vị trí kiến tạo rồi, nên cái này muốn thử đá tiền nào cấm xem thế nào. Ngờ là khó đấy. Rồi ok, trận thứ hai chúng ta sẽ đá với lại Corinthians. Corinthians như là đội xưa của Pato phải không ta? Pato 4 tô. Gì vậy? What? Well, it is day 2 of the International Champions Cup. The fans getting another chance to see some of their ca tăng 270k bao siêu. Phố Bình có mua không? 270k tặng luôn siêu. In countries where previously it wasn't thought possible. The clubs really are putting in a massive effort too, with fan interaction, a big theme in the time between matches. Nói chung mình chỉnh xong cái vụ mà bị đen màn hình này á, thì nó sẽ có rất là nhiều cái con game để livestream, mà cũng tùy hứng là mình like, mình phải thích mình chơi mình like. Thì có một số con game mình có hứng like nè, đang like là Sky với PES đúng không? Nó sẽ có No Man's Sky nè, game về đề tài khoa học viễn tưởng như hành vũ trụ nè. Rồi Fox sẽ like team được. Sorry, team đợt. Yeah, Peter, as previously mentioned, DT cũng chưa like xong. The biggest winner here. It's a tournament that I think it's fair to say doesn't demand the heights of competitiveness. Fitness plays an important part, and the chance to introduce emerging talent. But it all adds up to a tremendously popular event, and you only have to listen to the noise in this stadium to feel how invested these supporters are. And if you did just miss it, we are up and running already. Còn cái gì nữa ta? Farai mình vẫn chưa tải Farai mới, tại vì cái Remo, cái Farai mình thời tiền sử thì chưa chơi xong. Ra nét 2 nói
Nói chung là máy mình thì game cũ nhiều. Tại vì hồi đó lúc mà mới mua máy tải về nhiều lắm. Chưa có chơi hết nên đâu tải về mới đâu. Lâu ra mấy con mà nó quá hot như PES V-LEAGUE này thì tranh thủ tải. Nhưng sao bảo like rồi phót không nghe ai hút. Đồng chí thứ nhất là đồng chí hư máy chưa biết chừng nào sửa xong. Thứ hai là đồng chí Đạt không có tiền mua game. Thế thì like với ai? Like với ai bây giờ? Ui trời ơi. Good first touch and almost as good a second. Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique. Sửa máy xong chưa? Nhưng hay tí làm K2 chơi tao muốn sát nhỉ. Ôi dồi, nó chơi xấu rồi. That's a foul. Free kick's been given. Nó làm mình bẹt ngửa luôn. Ui dồi. Xa quá, 29 mét lận. And the weighted pass. Whistle's gone. That for offside. Yes, it is. Solo rồi Fox. Rồi cái tôi like solo cái mai mốt mấy bà kêu chứ. Ủa sao không đợi like chung với lại team. Đó là cái con nào mà chơi team được tôi sẽ để lại. Con nào tôi chơi một mình được tôi sẽ chơi một mình. Keeper goes long. Kìa, Nhân Hà nghiên cứu cái gì mà Đạt nói kìa, Ren quay kìa, kêu là giống ba sát kìa, hai đứa nghiên cứu coi. Played the ball, that's a foul. And no surprise, that's a booking. Chà. Chứ mấy cái phạt kiểu này cũng khó đã vô. And that's been levered clear. Out wide to the right. Going through, can he score? Ôi dồi ôi. That is a great ball, but not a great finish. Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast. Well, he's going to be pulled back for that one. Đấy thì nào cấm nó cứ cô đơn thế nào nhỉ? Đội mà bị ép là không có banh luôn. Side yet able to force a breakthrough here. Well played, he saw that coming. Gets it upfield. Great strength, too strong for his opponent. Cầu thủ thấp hơn ta mà mấy anh kia nó cứ phát bóng dài. Thì sao nổi? There are a few waiting for it. Whistle's gone, that's a foul. Nhân Hà sửa Lindonet xong chưa? And it's hoisted clear. Sửa máy xong chưa? Back in once more. Lấy tiền donate sửa máy kìa. Defenders on the back foot. Hay quá. Ui dồi ôi. Bàn thắng đầu tiên trong sự nghiệp. An exhibition in how to finish with a minimum of fuss. Ê chứ.
cái dòng PES á nó vẫn thua FIFA từ đó đến giờ luôn, vẫn thua không bao giờ qua được. Đó là cái việc mà mô tả được cái không khí của trận đấu á. Cái không khí á. Ví dụ như tiếng hò hét, tiếng la của cổ động viên á, đúng là FIFA làm cái đó hay. Ui, quá gọn, quá gọn. Big occasion, big goal, crucial lead. Pushes it out wide. Ghi được bàn là trận này điểm cao rồi đó, có thể là khoảng 7 điểm. Thực ra cái trận hồi nãy mình không ghi được bàn nào hết, mình cũng không kiến tạo được trái nào hết, mà mình được 6.5 đó là ngon á, tức là mình di chuyển năng nổ tốt mới được 6.5. Tuy thường mà 6.5 đó là phải có một pha kiến tạo. Này có ai hay đá bét ngoài. Nếu mà mọi người đã hay là không nói nha. Nếu mà em đá mà cảm thấy là mình còn gà thì để cho một vài cái, nhất là đá cái này á là phải tập quan sát camera, rất là quan trọng. Cái camera chỉ nhật ở dưới cái sân này. Vida out towards the flank. Can he dig out a shot? Big chance. Ôi rồi, trời ơi. Get that clear. Trái đẹp vậy mà mặt lại đẹp rồi. Wagner goes looking. Tại sao lại quan sát camera? Tại vì á cái khuyết điểm của những cái trò chơi bóng đá là nó không có bao quát được sân. Ví dụ như ở đây nè, đó mình chỉ xem được có một cái gọi là một cái khoảnh nhỏ rồi, nếu mà tính ra chỉ là 1/8 của sân thôi. Cho nên đa phần ở đá bét á là người ta hay chơi bóng ngắn lắm. Nếu mà chơi bóng ngắn á, là mình chỉ cần dùng số đông thôi là mình dễ bắt bài, chơi đội hình thấp số đông là dễ bắt bài bóng ngắn. Thì là nếu như muốn trị cái đó là mình phải chơi bóng dài, phải bóng nhanh. Muốn chơi bóng dài phải bóng nhanh đó là phải bắt buộc có quan sát bản đồ. Phải tập rất là nhiều. Nghiên cứu ba set để còn co-op đá bét vô đây, bước vô đây. Bán cho Nhân Hà vài ký hành. So off we go once more. A solitary goal. That has been the crucial difference. Đạt kêu có cái ranh quay gì đó, Nhân rảnh ngồi nghiên cứu đi. He's got away. Can he find a finish now? Plenty waiting in the middle. Can he finish? Well, he should have done better, and he knows it. Yeah, he may have snatched it down a bit, even though it was quite close. Gì vậy cha? Ý là cái ranh quay á là nó giống như ba sát, hiểu chưa? Hồi nãy kể Đạt á là cái ba sát mình test rồi, hình như là cần phải có nát 3 mới được. Thì Đạt kêu là có cái phần mềm mà ranh quay nó y chang như ba sát. Thấy chưa? Đó là kêu thay vì bây giờ nghiên cứu ba sát thì nghiên cứu thử cái ranh quay để xem thế nào, nó có mượt vậy được không? Ôi dồi ôi, vãi cái ông Nhân. Vida. Oh, they can break here. He's got through. Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those breaking passes just to spread the play. It will be
a throw in. Thôi đúng rồi, phân công đó thôi, dễ mà. This defense is wary about opposition pace. Giờ Đạt nè, nghiên cứu ra cái phần mềm đó không? Anh livestream đúng không? Rồi nhân mua game xong. Quá ngon luôn. Hợp lý. Ui dồi, kiến tạo phải nói là đỉnh của đỉnh. Chọc khe phát không còn gì để nói. Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning breakaway. Coi kìa, cho... Ở trận này mình còn một xuất sắc nhất trận đấu, man up the markers. So that's two now without reply. We're looking at a very different game now. The command has been established. Mà con Sekiro nó nhiều nhỉ? Mà nói chứ con Sekiro nó hồi mới ra thì nó hot, chứ bây giờ tụi nó phá đảo trơn rồi. Nó còn hot đâu, hồi mới ra tại vì cái game nó khó quá. Đâu có ai phá đảo nổi nên là tụi nó coi nghiên cứu giờ đánh làm sao để đánh con chùm này con chùm kia. Còn giờ nó phá đảo cả lũ luôn. Hết hot rồi. Well, no doubt someone is being given special treatment here. Well, he'll be seen as the #1 enemy because of his creative ability. Back into the middle. Looking for a decent ball in. Danger averted for now. Mình livestream Decisive kìa cũng được đúng không? Ôi dồi ôi, trời ơi, một cái pha thiệt hay quá. Đức. The first touch was absolutely heavenly, and because of it, the finish was a mere formality. 1,4 triệu, trời ơi. PES nó chơi đi, ta nói từ hồi chơi gì The Forest đó là những cái con như là gì Left 4 Dead nè, là anh muốn thích cái gameplay đó, cái gameplay mà vô cứ bắn không có cái gì á. Rồi hồi chơi đủ giờ Left 4 Dead để nói rồi, không PES nó khác gì Left 4 Dead đâu, đi chàng, chẳng qua là nó làm hấp dẫn hơn thôi chứ có gì đâu. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned. I'm not sure they can gather themselves. Well, decisiveness has deserted them, Peter. They need precision, and it's sadly absent. Thiệt chứ, cái gì ta? Cái con gì mà ông Dũng đang like á, mà cũng zombie á, mà cũng đông giống một đây Don gây á. Trời, thiệt chứ cái con nó còn hay hơn một con Z nữa. Cái con đó mặc dù bị rating thấp á là tại vì á là nó quảng cáo quá, nó làm ta kỳ vọng quá, đâm ra là chơi không có được giống như quảng cáo, nên là người ta thất vọng. Chứ thật sức á, nói là cái con Dagon đó là gameplay nó hay, nó rất là lạ trong cái dòng game mà zombie. Cái game zombie khác nó có gì đâu, còn cái con này nó đưa vô cái yếu tố gọi là một chút phiêu lưu, một chút sinh tồn, rồi trong đó nó có một cái câu chuyện bí ẩn nữa nên là nó hay. Cái còn của Z nó mẹ đâu. Ôi trời trời, gì mà ông đá lên trời bó tay. Hành nhủi rồi vô kìa. Something for him to cling to. Team này mốt cái chơi cho xong con DT đi. DT chơi chưa xong nữa, mày đặt mỏng mè.
Không chứ con gì bữa mà anh giới thiệu á, mà nửa giống Rush, nửa giống DT đấy. That's great strength on the ball. Nó đồng. Fence has got rid of that. Còn anh thấy cũng ok đó. Còn ông chơi Rush kìa. Tries lifting it over. Ui giời ơi. And it's Kém xíu là clear. hat-trick. Battles to win it back. He's gone for it. Ui. And that's off target. DST lên TK với Thoa cài 30 cái mod xong phá đảo rồi. Vậy luôn. Thì kể hai chồng đó, mình chơi mình cứ chơi thôi. Là sao Hạnh? Bàn đá banh là sao? Yes, he is offside. He just needs a cooler head to Giờ get that game right. He got a little excited in his willingness to run clear. Mà quan trọng là tùy, giống như cái RTK á, anh kêu mấy chơi mà nhiều người là hay á, thì mấy đứa lại không thích, mấy đứa kia kêu nhìn rối rối đó, thì những cái con game mà nó dùng trí tuệ thì lại kêu rối. Thì bây giờ phải chơi những con mà nó simple hơn chút. Looking for space out wide. Well read, he sorted that out. There really wasn't very much in that. Cái thích chơi thể loại nào? Hành động, nhặt vai, thể thao, sinh tồn, chiến thuật, mô phỏng. Cái thể loại nào? Lovely feet. And helps available out wide. Has a hit. Hay quá, hat-trick rồi. Pha đó phải công nhận là đồng đội truyền hay. Mém ra cái trái mà nó cũng truyền tới được hay thiệt. Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really bắt đầu quen với in việc đã numbers cắm too. rồi đó. It was all very well drilled. Ui trời. Pha ra chân rất là nhanh. Oh, this has been an immense contribution from one player. He's been just about unplayable. Hành động nhặt vai à? Hành động nhặt vai. No question now as to who is in control. Ôi. Rồi, trái nữa rồi. Defending was strong and firm. Ui rồi ơi. He has done it. Thấy đồng đội không? Rất là đồng. This is as ruthless as it gets. Hành động nhặt vai giống được Forest. Thì Rớt nè. This could be doing some real psychological damage. Rớt nè, cái game mà 2D giống Rớt nè. Rồi còn nếu mà thêm yếu tố hành động vô một chút hả? Hành động thì thường nó là game đơn mà, ít khi nào team. Demolition, destruction, annihilation. They simply ran away with it. What are your thoughts on today's game then, Jim? Well, I have to admit, Peter, that I had this marked down as a draw at best, but their tactical approach and industry was superb. Đặt được hat-trick và 2 lần kiến tạo. That's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator Jim Beglin. A very good evening to you all. Hai trận 7.8 điểm, 3 bàn, 2 lần kiến tạo, 87% điểm tin tưởng, phải cả đáy. Lại bao lâu rồi? 55 phút đá được một trận mà. Ngon cơm. Xếp game cái. Rồi quay lại bàn game hả? Để coi.
team. Trong game team tới giờ là anh thấy vẫn có mấy con đó quanh đi quẩn lại, chứ đâu có nào ok không đâu. Trong cuối đấy Atlético Nacional. Rồi. Sim City trên lap có khác trên mobile không? Khác em. Trên lap nó hay hơn. Thật ra những cái game mà trên mobile á, nó có một cái điểm chung á, đó là nó làm theo một cái cơ chế gọi là bào thời gian á, tức là mỗi ngày nó sẽ cho mình một cái khoảng thể lực. Đó là cái mình vô là mình hoạt động mình làm, tức là nó làm theo cái nông chạy dễ ngày xưa á. Thật ra là cái cơ chế giống nhau hết. Để vô nó cho em một vài cái gì đó để mỗi ngày phải là on cái mà làm, tức là mấy con game trên mobile á, mục đích nó là gì? Đó là nó làm cho em tương tác với nó nhiều nhất. Thì cái app nó hot, thì nó chạy quảng cáo rồi nó các thứ được. Còn trên lab thì nó khác, trên lab thì nó lại không có cái giới hạn của cái việc mà để mà mình phải tương tác thường xuyên vậy, mà nó sẽ mở hơn, tức là nó sẽ đòi hỏi mình về kế hoạch rồi đầu tư nọ các thứ nó nhiều hơn. Thì khi mình chơi mình xây dựng thì mình sẽ nghiêng về cái hướng là mình hoạch định nhiều hơn. Còn chơi trên mobile ví dụ như đâu bao giờ mà mình phá sản được. Cùng cái nó tặng mình, tặng đồ, tặng gì đó mà nó sẽ tiếp. Rồi còn chơi trên lab á, xây bậy bạo hồi phá sản nguyên thành phố luôn. SimCity trên lab chơi rồi. Chơi từ hồi SimCity 3 tới giờ. Mấy bạn sau này lười chơi. Nếu mà em chơi thích gái thì nói thiệt, gái nên chơi The Sim, rất là hợp. Sau này ra The Sim 3 nữa là rất là hay. Ra The Sim 3 hay tới nỗi mà nó hết ý tưởng để làm The Sim 4 luôn mà. Thằng The Sim 4 ra y chang The Sim 3 luôn, không khác gì đâu. The Sim 3 là nó mô phỏng cái cuộc sống gần như là thật nhất. Nếu mà chơi hành động nhập vai á thì anh có một con game á, nó hợp với em đó Nhân. Nhưng mà chơi thì có một người nhưng mà máy em yếu á, nếu mà em muốn like em like con đó khá tiềm năng á, mau em play á. Cái con đó nó rất là hot, nó do một người làm ra phải. Nhưng mà trên cộng đồng game thế giới thì trái nó vẫn để vô. Cộng đồng game thế giới là chuộng nó play. Cái con nó làm ra cái con đó xong rồi có nhiều bản mod lắm. Mỗi nước nó mod theo một cái kiểu, giống như là trong máy anh nó đang có cái bản mod mà về lịch sử Việt Nam á. Để hôm nào anh like con đó để đánh cái tên nó ra. Mount and Play rất là hay, con đó rất là hay, nó hợp á, tại vì nói chung là con đó nó phên lắm, nghiên cứu cái con đó chơi khác á. Nhưng mà chơi một mình thì con đó mà chơi co-op á thì nó giống như cái con mà ông Dũng mới vừa like gần đây á, là nó quăng mình vô cái chiến trường rồi đánh thôi. Còn nếu mà chơi single á là nó sẽ có cái phần story á. Ui dồi, cái story con đó là mình sẽ nhập vai vô một cái người, anh sẽ nói về cái game gốc nha, còn nó mod không nói, nó mod thì nhiều bạn mod lắm. Game gốc là mình sẽ vô cái thời Trung Cổ, mình sẽ hóa thân là một cái người bất kỳ mà mình muốn, có thể là trở thành một thương gia nè, trở thành một chiến binh nè, có thể làm trộm nè, làm sát thủ nè, gì cũng được.
nó cho nó nên là game nó rất là sandbox, tức là thấy rất là thế giới mở. Em muốn hóa thân thành cái gì cũng được hết. Em có thể đi kiếm những người có dòng dõi hoàng tộc á, phò cho người đó lên làm vua để em được làm khai quốc công thần. Rồi em cũng có thể tự mình làm vua. Rồi có thể là đi tìm một quốc gia mạnh, lập công rồi được phong một quý tộc, rồi chiếm đất đai là trở nên giàu có. Nhiều lắm. Game đó rất là hay. Thì con nói thì mới gì nói xong single play. Con nó chơi co-op được, chơi multiplayer được, nhưng mà chơi multiplayer thì nó chỉ chơi dạng gọi đánh trận thôi. Chứ Vì sao mình tiền đạo cắm mà nó cho mình đá phạt góc trời? Now the counter. Battles to win it back. Lobs it in gently. Aimed long and direct. Đội này đá khó nhằn nha. Hoists it high. Going back to the keeper. Breaks on here. Còn không thì chơi game online. Nếu mà muốn chơi kiểu đó thì chơi game online. Chị quan em game online kiếm hiệp kìa. Cửu anh chân kinh. Ôi trời ơi, bao hay luôn. Một xưa nghiền không đó. Nhưng mà nếu mà chơi lại thì chơi trên Mobi nó hay hơn. Phải nó hay hơn mà nó gọi là nó khỏe hơn chứ hồi xưa chơi trên PC cực lắm. Ngày nào cũng phải vô cày á. Nếu mà chơi for fun trên trên Mobi thì ok. Ví dụ như lúc nào mà không like á, thì mọi người có thể muốn chơi theo ý mình thì chơi. Của anh chân kinh Vina game. Well positioned to make that interception. Plays it out to the wing. Looking for space out wide. It's a loose ball. Chance to shoot. Can he shoot? Trời ơi, trái đó. Chán thằng đội lúc mà bóp tim thì chết. Ok, có một vài bạn mới vô mình giới thiệu lại nha. Mình đang chơi PES 2019 chế độ Become Edition. Chỉ được điều khiển một người và đang đá một các bạn bắt rất là mới, rất là thú vị, đó là bạn bắt V-LEAGUE. Nếu mà mình chơi cái chế độ này á thì mình sẽ giống y chang như một cầu thủ ngoài đời á, sẽ cũng được gọi lên đội tuyển quốc gia, đi đá World Cup rồi có chuyển nhượng đến những cái câu lạc bộ nào các thứ. Mình vừa đá những trận đầu tiên trong sự nghiệp và máy nó random mình vô câu lạc bộ 5 điểm. Played it short. Good challenge. He just stood firm. Play for a throw. Chung kết cấp C1 ngày mấy đá nha mọi người. Quên mất rồi. Công nhận C1 này ảo thiệt chứ. Cái trận Liverpool nó đã ảo lắm rồi, cái trận Tottenham còn ảo hơn. Ui giời ơi. Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either. Đúng là cái xì tai đá của mình không phù hợp đá tiền đạo cắm nha. Đá hậu công hợp hơn. Mà chọn tiền đạo cắm cũng hay, đó là nếu mà kêu lên tuyển dễ xử. Ví dụ như đá hậu công á, là lên tuyển là phải lấy vị trí của Quang Hải, Văn Đức này nọ các thứ. Còn nếu mà đá tiền đạo cắm á, thì dễ. Đội tuyển mình đâu có nhiều tiền đạo cắm hay đâu. Dinks one in. Good clearance and very necessary. And it's got through. Oh, well defended. That had to be done.
That'll be the last act of the first half. So there you have it, a close hiệp 1 là kết thúc với tỷ số 0-1 nghiêng về đội bạn. But ultimately produced just one goal. More than decent game up to now. Sân đẹp ghê. It's a dressing room that needs rousing at half-time because in truth they've not really been at it so far. Ủa sao tự nhiên bóng đá nó đổi cái luật giao banh ta? Hồi xưa là hai thằng đứng ở giữa sân giao mà giờ tự nhiên cái nó làm thằng đứng à. Là sao nó phải đổi ta? Không hiểu lắm. Oh, that's a waste. Forward it goes. Tries lifting it over. Played into space out wide. And the flag has stayed down. Turns and goes back. He's gone for it. Trời ơi. Just swings wide. That's just plain unlucky. Nè, đúng bài của me included who thought that was going in. Nhả lại cho tiếng 2 suốt. À đúng rồi Nhân, còn không thì No Man's Sky, No Man's Sky hay mà. Quan trọng mấy em xăm nổi không? Chứ trời đó Phần đấy. Atletico Nacional making a fresh attempt to release someone in behind from back to front, and this is something different. Chance going through. Timely intervention. Oh, good interception. Defenders on the back foot. Some excellent tackling here, and that one a perfect example. Back into the middle. It's a brilliant interception. Little accusatory stare there tells the whole story. Quality deserted them when they really needed it. There's no flag. He's had a shot. That really should have hit the net. Yeah, they got away with it, but that was a defensive letdown to see him march through like that. Test đi coi chạy không? Chứ No Man's Sky con nó nặng đó. Mấy anh chơi con đó là thấy lắc tưng trời luôn. Chơi không á thì được thôi, chứ mà chơi livestream vừa test rồi lắc lắm. Mà ráng cũng được, giảm cấu hình xuống chơi cũng được. Chỉ sợ mấy em thôi. Ball needed to be better there. It's a wasted chance. Gets it upfield. Over to the left. It's come loose. Big chance to get at them. Here it comes. Boots it to safety. And that's been won straight back. Chơi qua Dân Kinh làm mấy hiệp khách cũng vui. And now the breakaway. Ôi trời ơi. Yes, he is offside. It doesn't take much sometimes, Peter. He has to adjust. Ông lên ông coi cấu hình No Man's Sky rồi ông ý kiến ông xạo xạo. There's going to be another change here. Well, the referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead now. And the weighted pass, and it's got through. This is better. Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this. It really is a question of needs must. Well, there's no two ways about it. This is what they have to do. Just
Brushed off the ball there. Trận kia đá ngon nghẻ gì đâu mà trận này đá nát. Rồi Phương trái nữa. Trời. Good save, he got a decent fist on that. Plays it out to the wing. Danger averted for now. That's a throw. The changes then in quick succession. I think you have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager has done him a big favour, I think, by taking Đúng rồi, bàn cho đã, quên. very, very leggy. Nói gì nói, phải có tiền mới mua game chơi được chứ. Great strength, too strong for his opponent. Cleared without complication. Knocks it away. Who's ball? Who's going to get there? Great ball and now a shot. Can he score? Trời cột dọc. Atletico Nacional are looking to make this one safe. They want to reduce the risk. Rồi xong. He's had a goal. Nát, nát, nát. And surely that clinches it. There really is no way back now. He was really quick to react to the initial save, and he has his reward. Look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for being where he was are absolutely top-notch. He's made it 2, and no doubt he's hungry for more. Atletico Nacional take a 2-goal lead, and things... Big chance! Vậy đi gỡ. There's a goal! And what a climax we have here! A pretty simple finish in the end. What do you think, Jim? Well, he made it obvious as to where the pass should be played, Peter, and it made the finish look that bit easier. This is threatening to become a really good game. Gets it back. Looking to break out here. Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box. Nhưng Hà có coi cái con gì mà chiến trường thời Trung Cổ mà ông Dũng nói like gần đây không? Cái con mà giống mầm play ấy. Con đó team chơi cũng được. Team mình mà chơi mấy con đó nó cũng hợp. Ví dụ như là không có on đầy đủ thì mấy đứa khác chơi vẫn ok. Chứ chơi mấy con như DT đi là hay có cái màn đó là không on á, cái ngày sau hôm sau vô sao chịu nổi. Qua tới mùa nào rồi nên nó cũng khó. Quả đá phạt cuối cùng cách khi kết thúc trận đấu 25m. Ui. Nó làm phai Messi. Cái khác đá lạnh quá, ra tiền nào mất người ta đá phạt nào rồi. And it's been taken short. Shapes the shoots. And the ball could fall kindly. Trời ơi, cái pha đó không vô. A more than decent attempt, Peter. Uống không? Ok. Cho ném qua câu lạc bộ chơi bao game em. Great strength, too strong for his opponent. Crunching tackle. He's not played the ball, that's a foul. He knew what was coming, that's a yellow card. Well, what possessed him to do that? Đây được anh Đạt nhân thăng lên chức gì rồi? It's not in keeping with the quality of the performance. It's gone a long way up and away. And there goes the final whistle.
super game. It might have tipped in either direction. Tiny margins, but they just lost it. What are your thoughts on today's game then, Jim? Listen, despite the loss, they have to take something from this. I think the coach will đồng đội have khác seen things he needs to work on. So I'm sure they. Rớt xuống mà trời, nó cuộn Santos xuất bạn. Trời, thằng mà nó rua mình dữ nhất nó đến cái đầu bạn chứ vậy cái chuyện. Không sao, đó chỉ là một cái giải đấu giao hữu. Bây giờ chúng ta mới đến giải đấu chính thức V-LEAGUE khởi tranh. Đó, trận đầu tiên chúng ta sẽ gặp Thanh Hóa. Thanh Hóa nghe nói đổi qua chủ mới, mấy chủ nào hồi xưa là FLC Thanh Hóa, giờ mới là cái gì Thanh Hóa nhỉ? Đây, chỉ tiêu phải tham dự cúp C1 châu Á và kết thúc mùa giải ở vị trí top 3. Đó là mục tiêu câu lạc bộ đề ra. Top 3 hả? Easy. Sẽ phát. Còn đủ để đá trận phải không? Được, mới có 17 à. Tối đa một clip mà mình làm được 2 tiếng. Ngày đây chắc là trận cuối rồi nè. Thanh Hóa này hồi xưa có Bùi Tiến Dũng nè. Bây giờ Bùi Tiến Dũng là bán cho Hà Nội phải không? Hà Nội. Nó mang bán vậy. Rồi này có ai? Rồi bây giờ không còn ai quen hết. Đinh Tiến Thành 4231 chốt. Đạt mà thích mấy cái xây dựng quản lý tư duy như vậy á, thì chơi xây nhà tù quá hay quá. Vision Architect à, còn quá hay á. Nhưng Hà không mát chơi vượt ngục kìa. Được, vượt ngục The fans are believing. Con vượt ngục tên là gì ta? Tự nhiên quên mất cái tên đó rồi. Cái con game vượt ngục là gì đẹp nhá. Game vượt ngục mà ông Dũng hay chơi. Thí An, em thấy em ngáo quá nên em chơi nữa anh ơi, đợi khi nào bớt ngáo. Em yên tâm, bây giờ câu lạc bộ có rất là nhiều người ngáo hơn em, nên em cứ đến em chơi thoải mái, không vấn đề gì cả. Nếu em không thích chơi sát thì em có thể chơi những cái trò khác mà nó nhẹ nhàng hơn, như Splendor, Render cũng đi buôn bán đá đây em. Hay là gì? Ca tăng. Em chơi Splendor được đấy. Escape Pit 2 đúng không? Được, con đó. Nhưng mà báo trước nha. Nếu mà chơi con đó là chơi nghiêm túc, chứ không phải chơi mất lựu đạn như ông Dũng nha, không phải chơi chip chơi hack nha. Mà nếu mà chơi nghiêm túc á thì con nó cực kỳ khó á, chơi khó lắm rồi. Chơi có nản á. Anh chơi được đâu mấy màn tới màn gì anh bí bà đó, không cách nào gì vượt ngục được cái màn đó. So we're up and running. Vida. Đạt thích xây dựng chơi Vision Architect cái Đạt, con nó hay á, công nhận. Hình nó xấu thiệt nhưng mà rất là hay, công nhận mấy cái game mà ông Dũng giới thiệu con nào hay. Played out to the right. Back into the middle. The shot's on. Ôi trời ơi.
get it forward quickly. À, quên, chúng ta đang đá V-League mà, trình độ đâu phải giống như hồi nãy đá với mấy đội Brazil. Nên là mình phải tự tin xông pha một chút chứ. A few feathers, but well dealt with. Who's ball? Who's going to get there? In he goes again. It's there. Tự tin cái là khác hẳn. Wow, he was never going to miss from there. Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate. And we've just witnessed a player who was rewarded for his willingness to take a risk, as cunning as it comes. Cái gì vậy ông Nhân Hà? Hồi lâu tôi chơi con đó đầu tiên, tôi chụp hình tôi up lên trên nhóm, tôi khè mấy ông mà nó nói gì hả mấy ông? So we have our breakthrough. Yeah, this is có also con a gì chance to see what happens to their level of Decisive cũng hay concentration nè, from nhưng mà không biết con đó có chế độ multiply không. Nhưng Hà lên Google search coi Decisive, con nó chơi hay á, mà không biết nó có hay không. Tại vì con đó lúc mà mình chơi single là máy nó chơi mấy nhân vật kia, mà không biết là nó có lắp người chơi được không. Fires it in low. The defense can get Standing Valley nữa. Đúng rồi. Ông Nhân Hà chưa chỉnh được Standing Valley. There has been just the early goal here and it's 1-0. Cái Standing Valley nó kỳ, đúng ra nếu mà nó cho mỗi đứa một căn nhà xong rồi tiền riêng, nông trang riêng thì nó sẽ hay hơn. Cái này chơi chế độ sản cộng không? It's a decent looking cross. The defense got the better of him this time, but I'm sure he'll go again. Poorly directed kick from the keeper. He's given it away. Either side really getting hold of the ball. Aimed long and direct. Pumps it into the area. Oh, that's not going to find its target. Now the counter. Nicely measured pass. He'll have a dip. Hay quá. No mistake. Nam Định này có ông Hoàng Minh Tuấn là chỉ số thấp nhưng mà đá hay. Đá tốt. Lát cho bàn I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on. Yeah, he was on. So that's 2 now without reply. Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to 2, mindsets are affected a lot more. Winning belief one way and that losing feeling the other. Boots it to safety. Receives it from behind. Out towards the flank. Gia đình nhà lên TK chơi game bền ghê ha. Hồi xưa chỉ con lát đây on up cái cày, cái giờ biết con DT cày tiếp. Gia đình nó chơi game bền ghê. Plays it out to the wing. It's put paid to a promising move.
well to intervene and dispel the growing danger. And back to base. Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good. And it's got through. Up for a throw. Ủa nhưng mà sao mấy đứa không chơi rút? Thấy rút hay mà. Oh, he's got a crucial block in there. Nói chung mấy con game mà có cái yếu tố mà vô xây dựng rồi mọi thứ chút. Oops. Ball's out on the left now. A chance to play it in. Hiệp 1 là kết thúc tỷ số 2-0 nghiêng về cho các cầu thủ Nam Định. Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength? A half of massive entertainment and excitement. A 2-goal margin, yes, but all things still possible. So we're already into the second period. It's a loose ball. Dashing forward at pace. He's looked long this massive leap. Oh, nearly, but nearly is nothing. Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close. Hả? Ngân Hà với Đạt sao không chơi Rush? Rush khác gì Forest đâu? Nó còn open hơn Forest nữa. Nhưng mà quên ta, con nó bị một cái nó lại cái con Rush á, nó bị một cái là nó thiếu mục tiêu. Chơi lúc đầu vô thì nó có, nhưng mà sau này khi mà giàu có rồi nó là bị thiếu mục tiêu. Nó chỉ có đi rush nhà rồi này nọ thứ rồi. Thôi chủ yếu là lúc đó lại đi phá. lúc mà mình mới vào chơi thì mình rất là ghét những đứa phá, nhưng mà cuối cùng mục đích con game đó cuối cùng lại là đi phá. Vida, good running with the ball. Can they build on it? He's left his man. Oh, great ball! Hits it! Nhẹ quá. He's slid it through. He's looking to get there first. Has a hit! It's in! Nghi lắm, có điền. Các bạn này hay có cái màn thương. Oh, high quality goal, lovely first touch, sumptuous second. Người thủ đông nhưng mà không làm gì. This is threatening to become a really good game. Scoring early in this half just takes the pressure off now and allows them a chance to be a bit more patient in trying to level things up. This defence is wary about opposition pace. So they're just not getting too tight? Yeah, they know that if they step up, their keeper could get a whole lot busier. Forward it goes. That's the throw. Coi mấy cái biển quảng cáo ấy, nó làm giống ghê luôn kìa. Bamboo Airways kìa, Next Media, FPT. Mấy biển quảng cáo làm mất cười chứ.
Someone looks like he's in need of protection here. Yeah, his instinct and the timing of his runs have proven fruitful, but they have to give him a harder time like that. So 2-1 now, and things have got a whole lot more enthralling here. Yeah, this is a real psychological test now. Going for goal! Ui dồi ôi. He has done it! Chạy pha đó. Well, that always looked the likely outcome. Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and good understanding to pull it off. Ngon. Chuyền vô một trái như đạt. Well, that has changed the Có dynamic một bàn somewhat. thắng như một pha That kiến has tạo the feeling of a breath of fresh air, Peter, and now they can fill their lungs and just blow them away. Here it comes. That's too far for anyone. Vida dinks one in. Ôi dồi, còn bán độ rồi chứ. Been in, just needed a better final ball. Quality deserted them when they really needed it. Plays it long. Last-ditch defending, but that'll do. Timely intervention. Tries to get it forward quickly. Cross needed to be better than that, and he knows it. And it's dealt with by the out-rushing keeper. Tám ba của trận đấu, tỷ số đang là 3-1 nhưng các cầu thủ bình định, Nam Định. Tries lifting it over. Whipped in. That should be the keeper's. Quên kiểm. Vida. Wow. Good ball. Trời, nhanh And quá. he's got good distance. Nào Who's thế? chasing? Firmly met. Oh, they could break here. Rồi, Forward it goes. Face to face with the Ui keeper. dồi ôi. No foul, says the referee. And that's that. They won. Và trận đấu đã kết thúc với tỷ số là 3-1. Craved. Nam Định đã ra quân thành công trong trận đấu đầu tiên ở V-League. Và mình đã trở thành cầu thủ xuất sắc của trận đấu với một bàn thắng và một pha kiến tạo. And a very good day to you. Và hãy cùng xem lại những pha bóng đáng chú ý. Trời ơi. Quá ngon. Pha này lách hay nè. Đồng đội lách hay. Đá ra ngoài đá bét khó làm. Cắt ngược vô. Cái đó phải nhanh tay không rồi nó đi luôn.
Rồi bao lâu rồi? 1 tiếng 36 phút. Ôi, pha này khỏi chê rồi, băng xuống chuyền vào. Cầu thủ sáng chừng đâu 7.5. Rồi,